Xin chào cả nhà. Lúc này miền Tây bắt đầu bước vào mùa nắng. Tuy bây giờ chưa là cao điểm của mùa nóng, nhưng nắng cũng gắt lắm. Có hôm trời nắng nóng quá chừng. Hôm nay mình sẽ làm vài món sinh tố thơm ngon mát lạnh để giải nhiệt cho những ngày oi bức này. Không cần tủ lạnh mà sinh tố mình vẫn đông cứng, ăn mát lạnh thơm ngon. Xin mời cả nhà cùng theo dõi nha. Sáng đi một vòng ra vườn, thấy có trái mít chín thơm phức. Mình cầm cái dao ra cây mít, đốn mang vô nhà. Công nhận cái gì có thể giấu được, nhưng mùi mít chín là không giấu được. Mình đi ở đằng xa mà đã ngửi được mùi mít chín rồi đó. Mít chín cây thơm lắm. Nó vừa chín tới như vậy, ăn có độ giòn, ngọt vừa phải và thơm ngon hơn mít chín mùi. Mít mới đốn, mủ của nó nhiều lắm, mình để cho ráo mủ, mình mới xách vô nhà. Ở quê mình, người ta nhận biết mít già hay chưa là dựa vào độ sánh của mủ mít. Dùng cái mũi dao chặt nhẹ lên cuốn mít. Nếu mủ chảy ra mà nước mủ đục, sệt là trái mít đã già. Còn mủ chảy ra mà trong, lỏng là mít chưa có già. Để trái mít ở đây cho nó đỡ mủ. Chút xíu mình sẽ xẻ nó ra. Mình sẽ đi nấu đậu trước. Đổ đậu đỏ với đậu đen ra cái nồi. Đậu này mình trồng ở ngoài vườn. Khi nó chín, hái vô lột vỏ, phơi khô để dành ăn dần. Mang nồi đậu ra cái lu nước, vo vài lần với nước cho đậu sạch bụi. Mình chế nước vào khoảng nửa nồi, rồi đem cái nồi đậu bắt lên cái bếp gà gà ông táo để nấu. Chất mấy cây củi khô lên bếp. Mình dùng lá dừa khô để đốt lửa. Củi này khô nên mau bắt lửa lắm, đốt xíu là cháy ngay. Cứ nấu ở trên bếp cho đến khi đậu mềm mới làm sinh tố được. Trong thời gian đợi đậu mềm, mình sẽ đi chẻ trái mít lột lấy muối. Lấy cái dao chẻ trái mít ra làm hai. Wow, muối mít chín vàng nhìn ngon thiệt. Dùng lá chuối khô để lau sạch mủ trên miếng mít. Mít mới hái xuống nên mủ nhiều lắm. Nếu để trái mít này qua đến ngày mai chẻ ăn thì ít mủ hơn. Thôi kệ đi, đang thèm, chẻ luôn. Lấy cái dao mũi nhọn, khoét lấy cái cùi mít ra. Lúc còn nhỏ nhỏ mình sợ lấy cùi mít nhất, không biết cắt sao cho đúng. Cắt sâu quá thì sợ phạm hết muối mít thì uổng. Cắt cạn quá thì còn dính cái cùi, khó lột. Cắt riết rồi thành quen tay, thấy cũng dễ, chỉ cần dạn tay là cắt được hết. Lấy cùi mít ra hết rồi, giờ lột lấy muối mít ra thôi. Dùng cái dao cắt bên dưới phần da mít, lấy muối mít ra sẽ nhanh và dễ hơn. Mình sẽ lột hết mấy miếng mít này luôn. Nhìn mấy muối mít vàng ngon quá, ăn một miếng lại muốn ăn một miếng nữa. Mít này vừa chín, ăn nó giòn, độ ngọt vừa phải, không ngán. Ăn ngon lắm, ăn ngon quá trời, ăn mất ngay luôn. Lột xong hết đống mít này chắc căng hết cái bụng, chiều nay bỏ cơm luôn quá. Mít chẻ kỹ cỡ nào thì cũng dính mủ. Thôi không sao, xíu làm xong lấy dầu dừa chà tay và chà cái dao là sạch bông, không có miếng mủ nào. Lột nãy giờ cũng xong rồi đây, được 2 xề nhỏ nhỏ. Gọt thêm trái khóm nữa, cắt bỏ 2 đầu khóm, gọt bỏ hết vỏ đi, tách hết mắt. Mình dùng cái dao nhỏ, bén thật là bén, thì tách mắt khóm sẽ dễ dàng mà trái khóm gọt xong cũng đẹp mắt. Lúc trước, mình không biết tách mắt khóm. Gọt xong mang trái khóm vô nhìn thấy hờn luôn, vừa xấu vừa te tua. Gọt hoài thành quen, chỉ cần dạn tay và cái dao bén là gọt dễ dàng. Thêm mớ trái sơ ri nữa. Sơ ri này mình dùng mũi dao dít cái cuống ra là xong. Hôm nay làm sinh tố trái cây, nên nhiều loại trái cây sẽ thơm và ngon hơn. Nấu nước trái cây thì có mít, phải thêm khóm và không thể thiếu sơ ri. Mấy loại này nấu kết hợp lại với nhau, làm ra nồi nước trái cây có mùi vị rất là thơm ngon đặc biệt. Chặt thêm trái dừa khô, lột sạch vỏ. Trái dừa này hơi lớn, chắc là nấu sẽ béo lắm đây. Đậu nấu nãy giờ chắc cũng gần mềm rồi đó.
Mình đập trái dừa để lấy nước dừa, xíu dùng nước dừa khô này vắt lấy nước cốt dừa luôn. Mình dùng cái bàn nạo dừa bằng tay để nạo lấy cơm dừa. Mình sẽ nạo từ từ và nhẹ tay, thì cơm dừa mình nạo ra sẽ nhuyễn, xíu vắt nước cốt ra nhiều hơn. Đây là bí quyết chồng mình chỉ mình đó. Ông đó nạo dừa rất là khéo. Nạo xong cơm dừa thì mình sẽ mang nó đi vắt lấy nước cốt. Vắt cho thật sệt, để xíu đổ vô nồi đậu nấu cho béo. Vắt chừng 2 nước là đủ. Để thăm cái nồi đậu xem nó mềm chưa đã. Ăn thử một hộp xem sao. Cũng hơi mềm rồi, nhưng mình phải nấu thêm một chút nữa cho thật là mềm mới được. Gắt cái gì? Gắt cái này. Cắt nhỏ mớ trái cây lúc nãy mới gọt xong. Khóm thì cắt mỏng và cắt nhỏ lại nấu cho nhanh. Tương tự với khóm thì mít cũng cắt nhỏ luôn. Sắc hết mớ mít này là nhiều lắm. Nấu nước trái cây không hết, mình sẽ xên thêm mứt trái cây xíu, dầm với đá ăn chung luôn. Trái cây xên này, dầm đá ăn trong mấy ngày nắng này cũng là một giải pháp giải nhiệt lý tưởng lắm luôn đó. Cắt thêm mấy trái chanh dây để xíu xên chung với mít và khóm. Chanh dây mình cắt làm 2. Cắt chừng 3 trái chanh dây chắc là đủ rồi. Mùi chanh dây rất là thơm. Lấy cái muỗng nạo hết hột chanh dây ra. Chanh dây này phần hột ăn cũng được mà phần vỏ ăn cũng ngon. Mình gọt bỏ phần vỏ bên ngoài đi, lấy phần mềm bên trong của vỏ chanh dây. Chanh dây gọt vỏ xong sắc nhuyễn lại giống như mít với khóm lúc nãy, để bỏ vô xên chung luôn. Đậu nấu nãy giờ chắc cũng mềm lắm rồi. Mình sẽ cho đường vào, cho đường nhiều một chút xíu, để xíu đường thấm vào hột đậu là vừa miệng. Mình cũng cho nước cốt dừa vắt lúc nãy vào cả 2 nồi đậu đỏ và đậu đen luôn. Quậy đều lên cho nước cốt dừa và đậu hòa quyện với nhau. Nấu sôi lên cho nước cốt dừa chín và đậu cũng thấm nước cốt dừa. Mình sẽ nhấc nồi đậu xuống để cho nguội rồi vô bọc làm sinh tố. Giờ mình nấu nước trái cây và xinh mứt. Bắt nồi nước lên bếp, cho đường vào nồi nước. Kế đến cho khóm đã sắc nhỏ vào nấu trước. Bếp bên này mình bắt cái chảo lên, cũng cho đường vào. Đập trái dừa tươi để lấy nước dừa nấu cho ngon. Cho hết phần nước dừa vào chảo nấu luôn. Đường trong chảo cũng bắt đầu tan. Mình cho khóm, vỏ chanh dây cắt nhỏ vào nấu. Trái dừa này cơm dừa ăn ngon. Mình nại lấy cơm dừa xên cùng với mứt. Dùng mũi dao nhọn xẻ một đường ở trên trái dừa, nại miếng cơm dừa và lấy nó ra rất là dễ dàng. Cơm dừa này mình xắt thành sợi mỏng. Miếng cơm dừa của mình có độ mềm vừa phải, không quá cứng như thế này thì ăn rất là ngon. Mình xắt hết vỏ dừa này thì chảo trái cây của mình cũng bắt đầu cạn nước và sệt lại. Cho cơm dừa xắt sợi vào xên cùng luôn. Cho mít cắt nhỏ vào. Còn cái tô nước chanh dây lúc nãy mình cũng cho vào xên cùng luôn. Mình cho trái sơ ghi vào nồi nước khóm nấu cho mềm. Chảo mứt mình cạn nước như vậy là được rồi. Trái cây sánh lại, nước đường sệt sệt. Nồi nước trái cây cũng chín. Mình nhắc nó xuống để cho nó nguội. Mình để vô bọc làm sinh tố trái cây. Đậu nấu lúc nãy đã nguội, mình sẽ múc vô bọc. Mình dùng cái bọc nhỏ phản cổ tay. Mình múc vừa đậu vừa nước đậu cho đến 3/4 bịch thì dùng sợi dây thun buộc chặt lại. Mình buộc cố định sợi dây thun ở đáy bịch để đảm bảo rằng sợi dây thun của mình không bị tuột ra khỏi cái bọc trong quá trình mình đông lạnh chúng. Mình vô bọc hết phần đậu đen và đậu đỏ lúc nãy nấu luôn. Vô hết 2 nồi này cũng được vài chục bịch đó.
Cho thêm ít trái chùm ruột ngào đường vào nước trái cây cho nó thêm màu sắc và ngon. Mình sẽ vô bọc luôn. Mình cũng dùng cái bọc cỡ như cái bọc làm sinh tố đậu lúc nãy. Mình múc một ít khóm, ít mít, 1-2 trái sơ ghi nữa là được nửa bọc. Cho thêm nước vào là được 3/4 bọc. Mình cũng buộc cố định lại cho chặt. Mình vô bọc hết phần nước trái cây này luôn. Hôm nay mình làm sinh tố theo kiểu ngày xưa, không đông lạnh bằng tủ lạnh mà đông lạnh nó bằng thùng nước đá. Lúc nhỏ đi học, lâu lâu mẹ mình cho mấy trăm đồng tiền ăn hàng. Có tiền là mình chạy ngay lại bà bán sinh tố ở gần trường học mua ngay bọc sinh tố ăn. Một lần chỉ có đủ tiền mua được 1 bịch sinh tố. Lúc thì ăn sinh tố đậu, lúc thì ăn sinh tố trái cây. Ăn ngon quá chừng, tới bây giờ mình còn nhớ cảm giác đó. Cho một lớp nước đá đập nhuyễn vào thùng đá. Cho thêm một lớp muối hột lên. Mình cho tiếp một lớp sinh tố lên trên. Mình gãi thêm một lớp đá lên cho ít cái bọc sinh tố lại. Tiếp đến mình gãi thêm lớp muối hột lên nữa. Mình cứ chất một lớp bọc sinh tố, một lớp nước đá, một lớp muối hột cho đến khi hết sinh tố và đầy thùng đá. Lớp trên cùng mình sẽ gãi nước đá và một lớp muối hột lên. Đậy kín nắp thùng đá lại. Mình để yên thùng đá ở đây khoảng hơn 2 tiếng là sinh tố của mình bắt đầu đặc lại. Phần nước đá còn lại mình đập thật nhuyễn để ăn với mứt trái cây sên lúc nãy. Cho nước đá ra chén, múc mứt trái cây để lên trên. Miếng mứt thơm mùi chanh dây kết hợp cùng mùi khóm thơm phức vàng óng ánh, cùng nước đá lạnh lạnh chua chua ngọt ngọt mát lạnh sảng khoái vô cùng. Cũng được hơn 2 giờ rồi, chắc sinh tố của mình cũng đông lại rồi đó. Mình nhấc cái thùng nước đá lên, lắc thật mạnh và xay thật là nhanh. Nước đá rất là lạnh. Mình dùng cái giá gạo lấy mấy bịch sinh tố ra ăn thôi nào. Nước đá lạnh quá trời. Mấy bịch sinh tố đã đông lại rồi nè. Ôi đó, đỏ đỏ với đỏ đen. Sinh tố không quá cứng, ăn bột bột chứ không có đá. Cắn một miếng sinh tố lạnh vô miệng, lạnh mát cả khoang miệng, mang theo vị béo thơm của nước cốt dừa, bùi bùi của hạt đậu, vị ngọt của đường. Sinh tố trái cây thơm mát, ngọt thanh, ăn vào miệng ngọt ngọt, lạnh lạnh, thật là sảng khoái, mát mẻ vô cùng, giúp giải nhiệt trong những ngày nắng chói chang như thế này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn có những phút giây thư giãn thật là thoải mái. Xin chào tạm biệt.